bị bắt, bố ruột liền giám định tâm thần cho con, nói một câu sốc. Diễn biến mới trong vụ án liên quan đến Phó Đức Nam tiếp tục thu hút sự chú ý khi cơ quan điều tra làm rõ những hoạt động sau thời điểm Nam bị bắt cuối tháng 10 năm 2024. Theo kết luận điều tra của Công an thành phố Hà Nội, ông Phó Đức Thắng, bố ruột của Nam đã nhờ người thân tìm luật sư bào chữa, đồng thời tìm các mối quan hệ để xin cho Nam được giám định tâm thần và chữa bệnh. Trong quá trình này, ông Thắng cùng cháu là Phó Đức Tuấn đã sắp xếp nhiều cuộc gặp để trao đổi phương án lo việc. Đáng chú ý, ngày 2 tháng 11 năm 2024, ông Thắng rút 7 tỷ đồng từ tài khoản cá nhân rồi chuyển vào tài khoản đứng tên người thân của Tuấn để giữ hộ, với mục đích chi cho việc thăm nuôi, tiếp tế và khắc phục hậu quả sau này. Một khoản tiền khoảng 100.000 USD, tương đương khoảng 2,5 tỷ đồng, đã được đề cập nhằm tìm cách hỗ trợ để xin việc giám định tâm thần. Quá trình điều tra xác định một phần tiền đã được chuyển qua nhiều tài khoản và sử dụng vào các mục đích khác nhau, trong đó khoảng 1,3 tỷ đồng được giao nộp lại để phục vụ công tác điều tra.